Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 162, sau khi Thạch Hạo đi tới Quang Minh Thành, anh ấy rất nhanh đã tìm được Lạc Đạo. Biết tin Lam Nhất Trần gặp nguy hiểm, anh ấy lập tức đi tới ứng cứu. Cũng trong lúc đó, ở tại núi Ngân Ma, bên trong vùng đất hoang vắng bất chợt xuất hiện rất nhiều bóng người đang lao nhanh về phía trước. Nhìn qua, đám người này có vẻ như là người của Tiên Điện và Minh Thổ cùng một vài thế lực mạnh nhất, bọn chúng đang tìm kiếm Lam Nhất Trần. Ở tại bên ngoài, sau khi Lạc Đạo dẫn Thạch Hạo tới núi Ngân Ma, ba người đã bị một đám thủ vệ ở bên ngoài cản lại. Thấy vậy, Thạch Hạo vô cùng tức giận. Ngay lập tức, anh ấy liền ra tay, một đường đánh cho đám thủ vệ kia nằm sõng soài dưới mặt đất. Cứ thế, dọc đường đi, Thạch Hạo tỏa ra sắc khí bừng bừng, nơi nào có kẻ ngăn cản, kẻ đó bị đánh cho tơi bời. Và không chỉ có Thạch Hạo, ngay cả Lạc Đạo, hắn ta cũng ra tay để trừng trị đám tay sai đã truy đuổi mình để rửa hận. Không lâu sau, rốt cuộc, Thạch Hạo cùng Lạc Đạo và tên buôn cũng tới được trung tâm của Ngân Ma Sơn. Rất nhanh trước mắt họ xuất hiện hình ảnh 8 tên cao thủ, mỗi người đều mang một dáng vẻ khác nhau. Nhìn Thạch Hạo, một tên thanh âm vang lên nói: "Tốt, đến được đây, quả nhiên có chút thủ đoạn. Thế nhưng người đã tới chậm, tốt nhất nên rời đi đi." Nghe vậy, Thạch Hạo đáp: "Ta tới tìm Lam Nhất Trần, muốn dẫn hắn đi." Thấy thế, có người cười lớn, còn một vài tên sắc mặt có chút khó coi. Trong số đó, một tên đầu có sừng cười nói: "Người nghĩ mình là ai? Muốn dẫn Lam Nhất Trần đi độc chiếm Bát Chân Kỳ, nằm mơ sao?" Nghe đám người kia nói vậy, Thạch Hạo vung tay áo lên quát: "Chỉ bằng Bát Chân Kỳ vốn thuộc về ta là đủ." Lời nói của Thạch Hạo vừa dứt, phía xa, đám người kia mặt liền biến sắc. Thế nhưng bất chợt lại có một tên muốn kết đồng minh với Thạch Hạo. Đáng tiếc, Thạch Hạo chỉ muốn trêu đùa hắn ta một chút mà thôi. Còn Lạc Đạo thấy đám người kia, anh ấy cũng rất tức giận. Khi trước, anh ấy cùng Lam Nhất Trần bị một đám người vây công. Đầu tiên là một con bọ cạp, nó liên tục phóng những chiếc gai độc về phía mình. Đối diện với nó, mình cùng Lam Nhất Trần phải mạnh mẽ nghênh kháng. Cuối cùng, bản thân chỉ có thể rời đi, còn Lam Nhất Trần thì lưu lại ở nơi này. Nghe những lời Lạc Đạo vừa nói, Thạch Hạo cũng vô cùng tức giận. Đang suy nghĩ thì phía xa, tên Sừng Trâu đã lao tới. Thấy vậy, nắm đấm trên tay Thạch Hạo ngưng lại, một quyền khủng bố đánh thẳng về phía đối thủ, chấn bay con trâu kia ra xa. Thế nhưng, con trâu kia vô cùng ngoan cố, nó lại một lần nữa lao lên. Đáng tiếc đến sau cùng, nó vẫn bị Thạch Hạo đánh cho suýt nữa bỏ mạng. Thấy vậy, đám người kia sợ hãi, ngay lập tức, bọn chúng liền cùng nhau liên thủ xông về phía Thạch Hạo. Chứng kiến cảnh tượng đó, Lạc Đạo định lao lên trợ giúp thì đã bị Thạch Hạo cản lại. Sau đó, lấy lực lượng một mình, Thạch Hạo quyết định sẽ cùng 8 người kia đối chiến. Nhất thời, một cuộc chiến quyết liệt giữa hai bên cũng liền diễn ra. Đầu tiên là tên tóc tím, hắn ta kết ấn, nơi đây liền hiện lên ánh kiếm ngập trời, hàng trăm ngàn cây kiếm cứ thế lao về phía Thạch Hạo và công kích anh ấy. Thấy thế, chiến giáp bao phủ toàn thân, trên tay Thạch Hạo, chế mâu rất nhanh xuất hiện, cầm nó trong tay, anh ấy liền phá đi ánh kiếm đang lao tới. Thấy vậy phía xa, một tên liền mở ra con mắt giữa trán, công kích liền phóng thẳng về phía Thạch Hạo. Đáng tiếc, tất cả những đòn này đều bị Thạch Hạo né tránh, công kích cũng trượt hết. Thế nhưng, đồng thời, vào lúc đó, từ trong hư không lại xuất hiện thêm một bóng người nữa, lưỡi hái đã liền bổ xuống đầu Thạch Hạo, khiến anh ấy phải tránh né. Thế vậy, nữ nhân mặc áo giáp trụ đỏ liền hóa thành một con bọ cạp, lao tới cắm thẳng cái đuôi về phía Thạch Hạo. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, chiến mâu trong tay Thạch Hạo vung ra, nơi đây liền bị phù văn bao phủ. Sau đó, ở giữa trung tâm, nữ nhân kia liền bị phù văn vây nhốt ở bên trong, toàn bộ cơ thể cũng không nhúc nhích được chút nào. Chứng kiến cảnh tượng này, những người khác nhanh chóng ra tay, công kích như mưa, đồng thời đánh thẳng về phía Thạch Hạo. Thấy vậy, hai cánh sau lưng khẽ động, Thạch Hạo liền cầm chiến kích, sau đó ngưng tụ ra lôi điện khủng bố bạo phát, đánh mạnh ra xung quanh. Cứ thế, dùng ra bảo thuật lôi đế cùng pháp môn côn bằng, Thạch Hạo thi triển thần thông đánh cho từng tên một phải bỏ mạng. Trong quá trình đó, Thạch Hạo thấy một vài tên có tư chất tốt, anh ấy liền muốn thu nó làm tọa kỵ cho mình. Thế nhưng, tên kia lại không chịu. Bởi vậy, kết quả sau cùng của nó chỉ có thể là bỏ mạng mà thôi. Còn một vài tên, bọn chúng định chạy trốn thì đã muộn. Cuối cùng, 8 tên mạnh mẽ nhất của các thế lực, tất cả đều phải bỏ mạng, thân thể cũng bị Thạch Hạo thu lấy. Bên ngoài, đám giáo nhìn thấy cảnh tượng kinh người vừa xảy ra thì không khỏi kinh hãi. Theo lời bọn họ, Thạch Hạo bây giờ đã quá mạnh, hắn có thể một mình bước trên con đường cường giả, có lẽ đã có thể bước chân vào hàng ngũ quái thai cổ đại. Cũng trong lúc đó, ở một nơi xa, Tần Hạo lúc này vẫn đang bế quan tu luyện. Quanh cơ thể anh ấy, thần hỏa cùng lôi điện không ngừng sáng lên, rồi âm âm nổ vang, tạo ra kình khí kinh người. Chuyển cảnh đến một nơi khác, Thạch Nghị bây giờ cũng chính thức xuất hiện, nhìn qua khí chất của hắn đã khác xưa rất nhiều. Cùng lúc đó, bên trong tiên cổ cũng có không ít người đã xuất quan, đây đều là những nhân vật đứng đầu, hiển nhiên rất mạnh mẽ. Đến đây thì hết tập 163 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.